Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ làm món sườn xào chua ngọt. Món này thì rất là lý tưởng trong những bữa cơm ngày Tết nè, cũng như là trong những ngày mà trời se lạnh như thế này ha. Thịt thì mình sẽ rửa sơ qua với nước trước như vậy, rồi sau đó chặt thành những khối vừa ăn. Ở đây mình có chuẩn bị là 4 củ hành tím nè, 4 tép tỏi, 1 nhánh nhỏ gừng với 1 trái ớt đã bỏ hột đi rồi. Bây giờ mình sẽ băm nhuyễn tụi nó nha các bạn. Tiếp theo là tới phần gia vị. Mình cho vô trong đây là 2 muỗng nước tương ha. Rồi giấm gạo thì cho 2 đến 3 muỗng. Rồi dầu hào mình dùng 1 muỗng, mật ong 3 muỗng nha các bạn. Sốt tương cà 2 muỗng. Các bạn có thể là dùng cái sốt này hoặc là mình dùng cà chua tươi luôn. Cà chua tươi thì băm nhuyễn ra. Tương ớt cay ha, tương ớt nửa muỗng. Cuối cùng là một chút xíu tiêu. Xong rồi quánh đều lên. Đó, phần sốt vậy là xong rồi đó. Phần nước sốt nó chua chua ngọt ngọt tuyệt vời luôn các bạn. Tiếp theo thì mình sẽ chuẩn bị một cái nồi nước sôi, cho gừng thái lát vô để mình chần sơ thịt ha các bạn. Nước sôi thì nó sẽ giúp tủa những cái chất xơ này lại nè, mà nước lạnh nó không có rửa sạch hết được, cho nên là mình phải qua cái bước chần nước sôi là vậy. Mình rửa lại một lần nữa với nước cho sạch. Rồi xóc lên cho nó ráo. Không thôi dùng khăn giấy để thấm cho nó mau khô. Đặng lát nữa mình chiên nó không có bị nổ hết các bạn. Đợi chảo nóng lên rồi mình cho một ít dầu ăn vô, chán cho nó đều. Mình chỉ chiên sơ thịt thôi các bạn, chiên cho nó xém cạnh thôi. Trời ơi, cái mùi thịt chiên rất là thơm luôn. Mình sẽ chiên thịt nhanh ở trên lửa to để cho cái phần bên ngoài nó xém cạnh như thế này. Nhưng mà cái thịt bên trong thì nó không có bị khô, nó vẫn còn giữ được cái độ ẩm của nó. Mình múc dầu ra bớt để xào trên cái chảo này luôn. Tiếp theo thì mình sẽ cho hành, tỏi, ớt băm nhuyễn vô để phi thơm. Sau đó cho sườn vô đảo đều. Xong rồi cho nước sốt vô ha các bạn. Lại đảo tiếp cho nó thấm đều cái màu nước sốt. Thấy đẹp vậy thôi chứ chưa có ăn được đâu các bạn ơi. Bên trong nó vẫn còn sống nhăn răng á. Mình cho thêm nước đến xăm sắp mặt, rồi nấu ít nhất là 30 phút nữa nha các bạn. Lúc đó là sườn nó mới mềm mới ăn được. Đậy nắp lại cho nước nó mau sôi, để cho thịt nó mềm nữa. Canh 15 phút sau mình sẽ dỡ nắp. Wow, mùi thơm quá. Lâu lâu mình lại chở mặt thịt một lần ha. Bây giờ mình không có đậy nắp nữa, để cho nước nó bay hơi từ từ, cho nó kẹo nó sệt lại. Chừng 15 phút thôi là nó sẽ đặc lại như thế này nè các bạn.
Đâu coi xôm thử coi nó mềm chưa. Đó, cái đầu đũa nó xuyên qua được như thế này nè. Là nó mềm lắm rồi đó các bạn. Mình nấu ít nhất cũng 30 phút á thì nó mới mềm được. Xong rồi tắt bếp thôi. Cuối cùng á mình rắc thêm một tí mè trắng với hành lá nữa cho nó thơm. Vậy là món sườn xào chua ngọt của mình đã hoàn thành rồi đó các bạn. Làm cũng rất là đơn giản ha. Bây giờ á mình sẽ ăn thử. Cái này chắc là phải bóc bằng tay quá các bạn ơi. Nhìn miếng sườn nó ngon gì đâu luôn á. Coi chịu nổi không? Ngon quá. Thịt mềm gì đâu luôn á các bạn. Mình nêm rất là vừa ăn. Cái vị thì nó chua chua, ngọt ngọt. Mình cắn miếng thịt vô một phát là thấy nó mềm, mọng nước, không có bị khô, mà lại rất là thơm nữa. Các bạn phải làm món này ăn thử nha. Mình chúc các bạn là sẽ làm thành công món ăn của ngày hôm nay. Bye bye.